cho cha mẹ sống đời với con. Còn cha còn mẹ thì hơn, không cha không mẹ như đợn đứt dây. Đợn đứt dây còn xoay còn nối, cha mẹ mất rồi con chịu mồ côi. Mồ côi khổ lắm ai ơi, đói cơm không ai biết, lỡ lời không ai phân. Chiều chiều như chuối ba hương, như xôi nếp mồ, như đường mía lao, như xôi nếp mồ, như đường mía bà con cô bác cũng không còn có lâu nữa, chỉ còn có một chốc lát nữa thôi.
đúng 8 giờ sáng ngày nay sẽ làm lễ động quan đưa linh cữu của bà mẹ Việt Nam anh hùng Lê Thị Bảy hưởng thọ được 98 tuổi về nơi an nghỉ cuối cùng. Chắc có câu sanh lão bệnh tử chỉ trần gian chỉ là cõi tạm cho khách qua đường dừng trọ nghỉ chân. Hôm nay cụ bà đã mãn kiếp số hồng trần về nơi cõi Phật. Suốt mấy ngày qua cũng được sự tin tưởng và tín nhiệm của gia đình có dời cơ sở mai táng Tân An đến đây để làm lễ an táng đưa linh cữu của cụ bà về nơi an nghỉ cuối cùng. Để đáp lại tấm chân tình đó và cũng được sự chấp thuận của gia đình cho nên cơ sở mai táng Tân An có phụng cúng cho hương linh của cụ bà với một chương trình văn nghệ, một lớp chích động cái lương hồn quản chức trong giới tuồng các con báo hiếu. Và nếu trong chương trình biểu diễn của chúng cháu có điều chi sai sót thì cũng mong quý vị qua khách điện tình tha thứ bộ lỗi cho. Trước khi chúng cháu làm lễ thì xin mời quý vị thưởng thức tiếng hát của nữ nghệ sĩ Hà Quyên.
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
trừ quân giặc. Thấy à, what?
nghĩ cái chuyện gì náo loạn cả ba quá. Dạ, khi nghĩ đến đầu nó giữ quan giữ tiếng trong phước chứ trường thọ. Ta giữ cho đàn thì đừng lên đối ông thượng quan. Đàn kia cái này đàn quyền quán ở đâu? Bấm thượng quan giúp tiền những đi. Để làm gì? Là cái bẩn cùng thượng quan tìm những lần lối đường xa xa xôi tìm đến ải đồng quan là thế nếu muốn tìm gặp nước hùng thông xoay ông xoay gì cục mưa dân chắc có lẽ là từ đường xa chẳng chậm là bởi tới đây tôi chưa biết đó thôi. Người mà đang tìm kiếm chẳng ai xa lạ chính là ta là người xưa phải và cho biết rằng những tiếp tục bổn chứ được nghĩ mũi thân hồng nhan ra trường xa ở chung quê xưa chăm lo cho mẹ già thành ra thì ngày đi nơi xa đường em bao gì để lo cho kịp trường. Thank you.
Oh,
Dạ, kính thưa bà con cô bác, kính thưa các cấp chính quyền địa phương sở tại. Suốt mấy ngày qua, gia đình chúng con thật là đau khổ. Ba mẹ có cô bác tội gì, đã mất đi một người mẹ. Anh chị em chúng con đã mất đi một người bà, và họ hàng cũng đã mất đi một người thân. Kính thưa bà con cô bác, con nỗi đau đớn nào hơn khi nhớ con mất đi tình yêu thương của mẹ, con nỗi xót xa nào hơn khi người thân của chúng con thật tử được xa đi với người quý mẹ ơi. Chắc thật mấy ngày qua ta có nhiều điều thương xót, thì giờ đấy là những cái lúc sau cùng đi dù trong lá cửa đây tôi tỉ cỡ con nhìn cái gì cảm vật chúng chiếc cửa ấm áp của đời. Con xin phép được thay mặt cho gia đình xin chân thật cảm ơn người phụ sở tại, xin chân thành cảm ơn tình nghĩa thân gia đơn này. Cùng quý bà con cô bác lối xóm gần xa, suốt mấy ngày qua tôi đã gặp em đường xa xa xôi. Đồng thời thăm ba đi ngang kia buồn giúp đỡ gia đình chúng con, tan cho cái buồn đi xa xôi. Chúng con mong bà cô bác nhận tình tha thứ lỗi bỏ qua cho. Gia đình chúng con xin chân thành cảm ơn cơ sở mai táng tân an, quý sư thầy, quý tăng ni, quý phật tử. Để cái đêm trong ban vật lý được kèm tay về ông không tất cả lúc mọi điều gì cho buổi tan lễ tôi đã có thể còn lắm cần chúng ta tiếp tục đó giữa chữ đó gia đình chúng ta không biết nói gì cho nên đáp trả bà cô cô đã gây đến giữa đây gia đình chúng con xin thành tâm gửi đến bà cô thank you.
tục. Nam mô Di Đà Phật, Di Đà Di Đà. Nội chúng ta có đồng hồ hướng. Di Đà Phật tôi có nghĩa xa. Ta đã ăn thái chết lòng ăn đứng xoay đường. Đó cứu phương linh nội trở về nước quốc Phật. Dạ, chương trình ca cúng cho làm lễ Pháp Hoàng. Các con báo hiếu của cơ sở mấy tháng tân an phục cúng đến đây đến hết lại. Nếu có điều gì sai số cũng mong gia đình cho các chương trình bỏ qua cho. Nếu có phù hợp khi không nói gì hơn cũng xin phép thay mặt cơ sở mấy tháng tân an. Chúng ta thấy đi trong ban nhạc lễ được kẹt tay đối với các cơ sở thân gốc của chúc cho nhân dân của người mẹ, người bà của chúng ta sớm được giặt sanh về miền Tây Quyên tịnh độ. Phú quý của chúc cho bà con cô bác phát tài an khang thiết trường vĩnh cửu. Đến đài tấn lợi tấn tân an xin thân ái kính chào. Thay lời cơ sở mai táng trời học tăng an phụng cúng nhặt tay tiễn đưa hương linh người bà người mẹ đến nơi an nghỉ cuối cùng bằng nhạc chúng con sẽ phép được bắt đầu.
chiều về thăm quê thăm nội tóc đa bạc. Nhìn hàng tuổi già còn tô bóng.
vui tuyệt vời. Mặt trời soi một kiếp dòng chơi, hạt bụi nào hóa kiếp thân tôi. Để một mai tôi về làm cát bụi, ôi cát bụi mệt nhoài. Tiếng động nào gõ nhịp khôn nguôi, bao nhiêu năm làm kiếp con người. Chợt một chiều tóc trắng như vôi, lá úa trên cao rung đầy. Cho trăm năm vào chết một ngày, mặt trời nào soi sáng tim tôi. Để tình yêu say mòn thành đá cuội, xin úp mặt bụi ngùi. Từng ngày qua mỏi ngóng tin vui, rừng nào lá sát sơ cây. Từ vực sâu nghe lời mời đã dậy, ôi cát bụi phần này. Vết mực nào xóa bỏ không hay, mặt trời soi một kiếp dòng chơi. Hạt bụi nào hóa kiếp thân tôi, để một mai tôi về làm cát bụi. Ôi cát bụi mệt nhoài, tiếng động nào gõ nhịp khôn nguôi. Bao nhiêu năm làm kiếp con người, chợt một chiều trắng như vôi. Lá úa trên cao rung đầy, cho trăm năm vào chết một ngày. Mặt trời nào soi sáng tim tôi, để tình yêu say mòn thành đá cuội. Xin úp mặt bụi ngùi, từng ngày qua mỏi ngóng tin vui. Rừng nào lá sắc sơ cây, từ vực sâu nghe lời mời đã dậy. Ôi cát bụi phận này, vết mực nào xóa bỏ không hay. Vời
mặt trời soi một kiếp dòng chơi, hạt bụi nào hóa kiếp thân tôi, để một mai tôi về làm cát bụi. Ôi cát bụi mệt nhoài, tiếng động nào gõ nhịp khôn nguôi. Bao nhiêu năm làm kiếp con người, chợt một chiều tóc trắng như vôi, lá úa trên cao rung đầy, cho trăm năm vào chết một ngày. Mặt trời nào soi sáng tim tôi, để tình yêu say mòn thành đá cuội. Xin úp mặt bụi ngùi, từng ngày qua mỏi ngóng tin vui. Rừng nào lá sát sơ cây, từ vực sâu nghe lời mời đã dậy. Ôi cát bụi phần này, vết mực nào xóa bỏ không hay. Mặt trời soi một kiếp dòng chơi, hạt bụi nào hóa kiếp thân tôi, để một mai tôi về làm cát bụi. Ôi cát bụi mệt nhoài, tiếng động nào gõ nhịp khôn nguôi. Bao nhiêu năm làm kiếp con người, chợt một chiều trời nào soi sáng tim tôi, để tình yêu say mòn thành đá cuội. Xin úp mặt bụi ngùi, từng ngày qua mỏi ngóng tin vui. Cùng rừng nào lá sắc sơ cây, từ vực sâu nghe lời mời đã dậy. Phần này vết mực nào xóa bỏ không hay. Mặt trời soi
tôi một kiếp dòng trời, hạt bụi nào hóa kiếp thân tôi, để một mai tôi về làm cát bụi. Ôi cát bụi mệt nhoài, tiếng động nào gõ nhịp khôn nguôi. Bao nhiêu năm làm kiếp con người, chợt một chiều tóc trắng như vôi, lá úa trên cao rung đầy, cho trăm năm vào chết một ngày. Mặt trời nào soi sáng tim tôi, để tình yêu say mòn thành đá cuội. Xin úp mặt bụi ngùi, từng ngày qua mỏi ngóng tin vui. Rừng nào lá sắc sơ cây, từ vực sâu nghe lời mời đã dậy. Ôi cát bụi phần này, vết mực nào xóa bỏ không hay. Mặt trời soi một kiếp dòng trời, hạt bụi nào hóa